Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Học Pha Chế. Tôi là Tuấn Anh. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một bài học mới, đó chính là cách pha chế trà sữa matcha đóng chai để kinh doanh. Trước khi bắt đầu vào video thì tôi xin phép các bạn khoảng 30 giây để tôi chia sẻ hướng dẫn các bạn một số các thao tác cơ bản giúp các bạn có thể dễ dàng tiếp cận với kênh Học Pha Chế hơn. Đầu tiên thì các bạn chỉ cần truy cập vào YouTube, sau đó thì đánh từ khóa là Học Pha Chế. Các bạn có thể dễ dàng tìm thấy kênh của tôi ở vị trí này. Sau đó thì các bạn có thể nhấn đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng chuông để khi tôi tải video mới lên thì YouTube sẽ thông báo cho các bạn biết. Ngoài ra thì khi các bạn đăng nhập vào kênh Học Pha Chế của tôi thì các bạn sẽ thấy có rất nhiều video, và khi các bạn truy cập vào bất kể một video nào thì ở phía dưới video sẽ có một cái phần gọi là phần mô tả video. Đây chính là phần mô tả video. Các bạn có thể nhấn vào hiển thị thêm và kéo xuống dưới. Thì tại phần mô tả video này tôi sẽ thông thường là sẽ để những công thức pha chế, những mô tả về video đó, những điều cần phải lưu ý, hay link pha chế của lớp học pha chế, hoặc rằng là link mua bán những cái nguồn nguyên liệu hay dụng cụ pha chế. Các bạn có thể click vào những cái link này để truy cập tới những đường dẫn. Ví dụ như đây chính là link của lớp học pha chế, thì các bạn có thể liên hệ với tôi qua link này. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nguyên liệu đầu tiên mà tôi giới thiệu tới các bạn là gói lục trà xanh hương nhài. Tôi lựa chọn loại trà này là bởi vì nó có hương vị khá đậm và giá thành cũng tương đối phù hợp cho nhu cầu kinh doanh đồ uống ở phân khúc bình dân. Đây là gói trà có định lượng 600g trên một gói, với giá tôi mua được là 70.000 cho một gói trà như thế này. Tiếp đến là bột trà matcha Đài Loan. Tôi lựa chọn loại bột trà này là bởi vì nó mang hương vị hoa nhài rất thơm và dễ dàng hòa tan khi pha chế hơn so với bột nguyên chất, và giá thành của nó cũng rẻ, rất phù hợp với nhu cầu kinh doanh thức uống bình dân. Nguyên liệu tiếp theo rất quan trọng và không thể thiếu, đó chính là bột sữa béo. Trong video này tôi lựa chọn loại sản phẩm bột sữa béo Teammate. Loại bột sữa này có thể dễ dàng hòa tan trong nước, độ béo cao, không gây kết tủa hay nổi váng. Giá thành cũng hợp lý cho chất lượng sản phẩm đồ uống rất cao. Đây cũng là loại bột sữa sử dụng rất phổ biến cho hầu hết các loại trà sữa. Gói sản phẩm bột sữa béo này tôi mua với giá là 90.000 đồng cho 1 kg. Tiếp đến là một sản phẩm quen thuộc trong công việc làm thạch, đó chính là gói bột rau câu con cá dẻo. Tôi mua với giá là 5.000 đồng cho một gói với định lượng là 10g. Cuối cùng là một sản phẩm rất quen thuộc đối với chúng ta, đó chính là đường cát trắng. Tôi mua với giá là 18.000 cho một túi 1 kg như thế này. Và đây là toàn bộ những nguyên liệu chính mà chúng ta cần. Đầu tiên, các bạn hãy trộn đều đường, bột thạch cùng với bột trà matcha vào với nhau. Lượng đường ở đây mình sử dụng là 150g. Các bạn có thể tăng lượng đường nếu muốn thạch ngọt hơn. Và cách đong đường là các bạn hãy sử dụng chiếc muỗng canh như trong video để đong đường. Và cứ mỗi một muỗng canh đầy có ngọn là ta sẽ có khoảng từ 25 đến 30g đường. Và ta cứ múc từ 5 đến 7 muỗng canh như vậy là ta sẽ có đủ định lượng đường. Sau đó ta sẽ cho gói bột thạch dẻo vào. Và cuối cùng là đong một muỗng nhỏ bột trà matcha Đài Loan. Tiếp theo sau đó ta trộn đều toàn bộ hỗn hợp nguyên liệu. Như vậy là ta đã chuẩn bị xong thao tác trộn bột thạch và sẵn sàng để nấu thạch sau đây. Bước tiếp theo ta chuẩn bị 2 lít nước. Bật bếp và đun cho đến khi nước sôi rả thì ta cho bát bột thạch đã trộn trước đó vào trong nồi nước sôi. Sau đó các bạn hãy khuấy đều tay cho đến khi thạch tan. Rồi ta tắt bếp và đổ thạch ra khuôn. Các bạn nên sử dụng một chiếc vợt để đảm bảo ta có thể lọc hết những cặn trà hay bột thạch chưa tan còn sót lại, và thạch của ta sẽ đẹp hơn khi hoàn thành. Sau khi đổ thạch ra khuôn, các bạn hãy để thạch tại nơi có quạt hay điều hòa trong khoảng thời gian là 30 phút để thạch nguội.
Sau đó ta đưa thạch vào ngăn mát tủ lạnh để trong khoảng 2 tiếng là thạch của ta đã hoàn thành và sẵn sàng cho món trà sữa matcha thạch. Giờ là lúc ta tiến hành ủ trà. Đầu tiên thì các bạn hãy cho 3 lít nước vào nồi, nhưng hãy nhớ là để lại khoảng 500ml nước bằng 1/3 chai la vi 1,5 lít mà tôi đã sử dụng để minh họa cho các bạn dễ hiểu. Sau đó ta bật bếp, đậy nắp vung và đun đến khi nước sôi già. Lúc này ta tắt bếp và các bạn hãy đổ nốt 500ml nước vừa nãy vào nồi. Mục đích là để giảm bớt nhiệt độ nước, tránh việc ủ trà ở nhiệt độ quá cao sẽ gây cháy trà, khiến cho trà có vị đắng chát khó chịu sau này. Sau đó ta sử dụng một gói trà xanh hương nhài. Loại trà này đã đóng sẵn trong túi 60g rất tiện lợi cho chúng ta pha chế. Khỏi cần phải đong đếm chi nữa. Các bạn xé túi trà và đưa trà vào nồi nước nóng. Sau đó ta tiếp tục cho thêm vào nồi trà 2 muỗng bột trà matcha Đài Loan với định lượng khoảng 10g như trong video. Cuối cùng ta đậy nắp vung và ta sẽ ủ trà trong vòng 15 phút. Sau khi kết thúc 15 phút, các bạn hãy lập tức lọc trà ra dụng cụ chứa. Ở đây tôi sử dụng một chiếc hộp lớn như thế này để lọc cốt trà ra. Và giờ là lúc ta tiến hành các bước căn chỉnh độ ngọt, béo và đậm của cốt trà. Ở đây ta để cho đơn giản thì tôi cũng lại sử dụng chiếc muỗng canh quen thuộc này để định lượng cho các bạn dễ hình dung. Cụ thể là cứ mỗi một muỗng sữa bột đầy có ngọn là sẽ rơi vào khoảng 15g và ta đong là 150g sữa bột, tương đương với 10 muỗng canh như vậy. Và tương tự như vậy, ta có 250g đường cát trắng, tương đương cũng với 10 muỗng canh lớn như vậy. Tóm lại là các bạn hãy đong 10 thìa sữa bột và 10 thìa đường như trong video, chỉ đơn giản như vậy thôi. Sau đó thì ta khuấy trộn đều tay để hòa tan toàn bộ nguyên liệu. Lúc này thì các bạn sẽ thấy ta có một màu xanh nõn chuối rất đẹp mắt, giống hệt như màu trà sữa Thái xanh. Nhưng hãy nhớ là đây là trà sữa matcha chứ không phải là trà sữa Thái xanh nhé. Đến đây, nếu các bạn nghĩ chúng ta đã hoàn thành toàn bộ công việc thì các bạn đã nhầm. Ta vẫn còn một thao tác nữa rất quan trọng trước khi cắt thạch và đóng chai. Đó chính là bước căn chỉnh độ đậm của trà. Lúc này cốt trà của ta vẫn còn rất đậm, vậy nên ta phải căn chỉnh độ đậm đó bằng cách cho thêm đá hoặc thêm nước. Cụ thể trong trường hợp ở đây tôi sẽ cho thêm khoảng từ 800 đến 1 lít nước lọc để nguội như trong video. Mục đích là để giảm bớt độ đậm của trà và cũng như là giúp ta có thêm nhiều cốt trà hơn, từ đó thu về nhiều lợi nhuận hơn. Giờ là lúc mà ta sẽ tiến hành cắt thạch và chuẩn bị đóng chai. Sau khi để tủ lạnh được 2 tiếng thì thạch của mình giờ cũng đã đạt. Và giờ thì ta sẽ cắt nhỏ thạch ra một chiếc tô, hoặc ở đây thì mình dùng một chiếc hộp nhựa để đựng thạch. Cuối cùng là ta đưa thạch vào chai, sau đó là rót trà. Thạch phải nổi lên thì mới đạt yêu cầu.
Bởi vì là sẽ rất buồn cười nếu như khách hàng của bạn mua trà uống mà lại chỉ uống được phần trà ở trên, còn thạch thì lại cứ chìm nghỉm ở phía dưới. Như vậy thì thật là không ổn tí nào. Tổng cộng là chúng ta làm ra được tất cả 18 chai trà sữa. Sau khi để tủ lạnh được 2 tiếng thì trà sẽ có độ lạnh sâu và ngọt hơn. Thời gian bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh ở nhiệt độ từ 3 đến 7 độ C trong vòng từ 4 đến 5 ngày. Sang đến ngày thứ 5 trà sẽ bắt đầu xuống vị. Vậy nên các bạn hãy tính toán sao cho hợp lý. Phần công thức tổng và tính cost thì tôi cũng sẽ để ở ngay phía cuối video này. Vậy nên các bạn hãy rời màn hình các bạn nhé. Như vậy là tôi đã vừa mới hoàn thành xong video hướng dẫn chia sẻ tới anh chị và các bạn cách làm món trà sữa matcha đóng chai dùng để kinh doanh. Hy vọng là qua bài học này tôi đã có thể cung cấp cho anh chị và các bạn những kiến thức bổ ích về cách chúng ta pha chế và làm ra món trà sữa matcha. Một số bạn rất nhiều bạn hỏi tôi rằng là khi mà tôi ra cái video clip làm trà sữa Thái thì các bạn hỏi tôi rằng là sử dụng bột trà matcha hay sử dụng trà matcha để thay thế để làm trà sữa matcha được không. Thì ngày hôm nay tôi đã đáp ứng được cái nguyện vọng đó, đó là làm ra một cái video clip hướng dẫn chia sẻ tới anh chị các bạn cách chúng ta làm món trà matcha mà đóng chai như thế này dùng để kinh doanh thì như thế nào. Hy vọng rằng là các bạn sẽ có thể thành công với món trà sữa matcha đóng chai này. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những bài học kế tiếp.